Người mệt mỏi, uể oải này, ăn uống không đủ chất các bác, bổ sung cho em cái nọ vitamin tổng hợp mà của nhà Nature Way. Hàng này nhập khẩu chính ngạch của Úc nha các bác nhá. Hộp này 120 viên này, thương hiệu nổi tiếng của Úc luôn này các bác. Và các bác mình sử dụng cho em là từ 1 đến 2 viên một ngày cho em. Nó bổ sung khoáng chất và vitamin cho mình các bác ạ. Đây, hàng từ rau củ quả đây. Đấy, hàng có tem mác đầy đủ nhá. Hàng nhập khẩu chính ngạch nên sẽ có tem phụ tiếng Việt như thế này các bác ạ. Các bác nhấp tay góc trái giỏ hàng, hôm nay shop đang có chương trình ưu đãi đó.